이걸로 잡는 거야? 여기에다가 넣으려고? 맞아. 아까 그 플라스틱은 돼지가 부수고 나올 수 있대요. 그래서 이걸로 이 안에다 가두려고 하는 것 같습니다. cơm vì cơm mẹ cho trong của tao hai được mỗi chục lần đây 어떻게 잡아? Bắt kiểu chia. Còn món nhà em không biết món với nhau. 나도 들어가도 돼? 들어가도 돼? 아 그래 여기까지 괜찮지? 아이 오빠 보고 있어. chồng em ở đây nó nghỉ tuổi Chồng em nhiều tuổi. nhiều tuổi hơn anh không? Tất nhiên là ít hơn rồi. Tưởng nhiều tuổi tưởng là hơn anh. Nhưng mà anh nhìn trẻ mày. Ơi lấy nào không hay là mờ hơi không? Em nói thật này, cái thịt ní còn mơ cũng ngon. Em mà anh thích mờ một chút tay anh quay. Mơ cũng ngon. 이거 위험한 거 아니겠지? 안 다쳐요? 콩이요? Đấy mà gần đông hướng quay vào đó. Em à, chủ nhà. Chồng em một người Hưng Nguyễn mà. Lên đây ở với em nữa. Cũng hương mì luôn à? Hưng ơi. Ô. Hưng ơi, rồi câu bác ra. Lên ông Hoàng Mươi. Cái cường. 조심해. 삐끼라고. Để cho trong quay. cái này hút cho. Hút cái thành nếp có phải con 오. Anh ơi, Có một cái chuông được nào. Không, cái ní là không thích. Con mua lên cho con chạy qua đây thôi. trong đi nó cái hại cái lần nó bổ. 어떻게 잡아? nói anh không. 저러고 어떻게 잡아? Thằng bắt kiểu chí. Bắt kiểu chí. Chậm chứ chắc con nít chứ vậy. Đi vô trong được Đây, ngồi đây. Có anh mà lấy vợ sợ một lại có anh là bao tuổi em này. Ui trời. Ui trời. trời ơi. 오. 우와. 대박이다. 멧돼지. 와, 멧돼지 어떡해. 멧돼지. 작은 거. 대박. 우와. 조심하래, 물릴 때. 그래, 물면 엄청 아프겠을 거야. 망했어, 불쌍해. 오. 대박. 베트남 말로 대박 뭐야? Giỏi quá. 너희 과? Siêu. 끼오 과? Siêu. 시오 과? Chiếu loại sườn này. 오. 망했어. Bán mày cân lấy nha. Mày không mới lấy chứ. Hãy lấy con nhỏ hơn. Con cái gì đang lấy. Thôi bắt con một thì lấy con. Lấy con này đi. Nhưng mà nàng quá nhiều tiền. Cân thì hơi nhiều. Bán 7 cân nữa này. Bán 7 cân thì ok 40 cân rồi lại lấy. Sao chị chỉ cần là 35 cân đi lấy cái cân đi đồ nữa. 오, 진짜 부수겠다. 55 cân đi đủ tên. Ở quấy như vậy ăn nhiều quả phỉ. Như để cái lưỡi yến này. Em cứ để cho anh là anh có cái chủ nhà họ đọc anh đến ra ngoài thì 와, 불쌍해. 저요. 그래 망했어. 먹으러 간 거야. 어떡해. 조심해, 바로 뒤에 돼지 있어. 물 수도 있어. 문 상하잖아. 어떡해. 이제 죽을 거야. 그래. Nhà nạp à. Kề muốn láo ra. Cái cây nhựa nó đấm vào mặt nó bê đó. Bỏ bi nữa. Bỏ hai cái bi cột lại. Còn cho loài tao cá là được. Đưa mà đưa lời thì đi. 근데 돼지들이라 이 와중에도 계속 먹고 있네. 친구들 지금 죽게 생겼는데 신경 안 쓰고. 어? Cột em thôi cột nó đi thôi nó buộc chứ. Hồi đâu nó buộc. Cái lông mình nặng. 이 정도면 몇 킬로그램인지? 35kg 정도 한 것 같아. Nửa đó, nửa đó. Hai này. Nói hơi đồng tiếng Nhật đây. Uống nhiều. Hối anh không? Con này trên 35 cân anh. 35kg? 35kg 이상 된대. 와. Nâng cái nửa thôi ra để người ta buộc. Nâng là kia.
cái giấy này bổ cái rò. 안녕. Đây 조심해 đây. 조심하라고. 오케이. Anh gọi cái đường này. Không dây đây nên lại đèn. 뭔가 이 돼지도 자기 운명을 아는 것 같아. Không. Vượt thì giật chưa. 모든 걸 다 체념한 표정이야. Dịch cái đi luôn nhưng mà nó Mấy người đâu. 이거 차에 그리고 할머니가 빌려서 갖고 가든지 이거. 아 지금 차에 집. 그래야 될 것 같은데? 이거 빌려야 될 것 같은데? 선한지나 다시 보내주는. 근데 이거 필요하대 집이. Con được cái đấy. 그래? 근데 선한지가 줘도 된다고. Chị đây. không phải bộ bạn nó để cho khỏi nhớ. 근데 이거 갖고 가도 cái thùng nhựa này chứ. 거기 가서 어떻게 죽여? Cả cái 오늘 가서 바로 죽일 거 아니야? 몰라. 어떻게 죽이지? Hút mình đủ đúng một người ngồi đến nó mệt. Ừ nhưng mà rửa thì bỏ đi cùng người ngồi trên. Mà chứ cũng có ai cột chứ à? Có người thì cột nhưng mình bỏ lên xe có nữa. 아니면 차 바닥에만 박스 깔고 그냥 차 뒤에만 실으면 안 돼? 줄로 묶어서 못 도망가게 목에 묶어놓으면 되잖아. 죽고 안 죽게 하라고 하는데. 그러니까 안 죽게 묶어놓고 다리랑 다 묶어. 못 움직이게. 다리 묶고 가면 되잖아. 근데 진짜 이거 옮기는 거 어떻게 해야 될지 이거 차가 트럭이 아니니까 힘드네. 어떻게 옮겨야 될지. 지금 차를 지금 저 돼지를 차에 어떻게 실어야 될지 고민 중입니다. 저 케이지는 지금 이 사람들이 써야 돼서 안 된대요. 빌려줄 수 없다고 합니다. 아 빌려주는데? 빌려줘. 빌려줘? 근데 설날 때 써야 된다며. 아니 설날지나 다시 준다고 하면 돼. 다시 온대? 그럼 여기 또 한 2시간 동안 운전해서 와야 돼? 아니야. rồi 됐어. 나무 아지러퍼. 나무 아지러퍼. 좋은 세상에서 태어나 이제. 안녕. 여기 조심해. 아니야 코에. 조심해. 코에 조심해. 망했어. 그냥 조심하라고 자꾸 나가면 망해. 엄마 여기만 먹은 거야. 아니 코에 찢어졌어. 피났어. 그래 이거 뭐하노. 나가면 망해. 그래 무섭다. 야 이러다가 우리 그냥 나가. 나가자. 조심해. 조심히 멀리 멀리. 이러다가 또 보지 말고. 쳐다보지 말고. 오빠 아까 해서 그랬잖아. 빨리. 오 도망가. 오 무서워. 저기도 돼지도 있어. đi. Đó. 여기 동물 많이 키우네. Rồi tầm hợp với chứ thọ hợp đấy, đồng hợp đấy. Nhiều bắt lần nó đen. 저 어떻게 잡? Giờ phải cột lại. Giờ lần phải cột lại. Giờ phải cột lần lại. 위험하네. Để bỏ lông thôi mà bây giờ phải cột chính lại. Cột chính lại. Ôi trời. Nguy hiểm quá. Cắt đôi dây ra. Vào muốn lên suyệt cắn sớn cắn. Lợn đen. Cùi á, cùi Đi lão chụp mà đuổi thì đắng lên. Tuổi bữa trước mẹ chụp ở trong mày mày không có à, gửi cho chị đắng nhá. Để là giao cho con nó hai mình. Này nó tấn ngoài nữa chứ mà để đấy. Nhưng mà sớm cột được. Đây phải thả. Bật lớn á, cái có 6 han ở cái lông. Cái rò nhỏ nhỏ á. Rò vừa cái loài 30 cân, 40 cân này lớn đấy. 아유 어렵다. Téo anh ơi. Luôn đi cái thẳng á. Lắm. Bỏ con đi nghe khó đấy. Phá cái gì đó. Đấy. Cắt đồ ra đi. Nó cắt ngay nhá. Luôn nó có xe rửa ve đấy nhá. Xả con lươn nha bên ông lì nó có lươn mà nó mật rồi ém tiền. Con lươn xưa đây luôn.
이거 진짜 기술이 필요하네. 우와. Quả đây rồi, luôn quả thẻ rồi. Đi. Đâu xuống. Từ. Bỏ trong thùng đây bỏ lên chén. 오. Ứng đi mời bạn Tài lên rồi ta đi ta bắt. wow. Bạn Tài thích chơi mấy con cũng được. Mình cái sò rò mua lên rồi nè. Ở đấy hồi nữa con mua lấy bạn Tài chơi. 돼지 멱 다는 소리를 실제로 처음 보네요. Người sẽ đi 와. quay đi cái đoạn. Tạt cái dẻo nhá. Quay đi dẻo. Có hiểu không? 이홈. Hiểu không? Hiểu không? 이홈. Hiểu 이홈. Gì không? Là có hiểu. 이홈 과. Hiểu à? Bên Nam Đan. Chắc sau về cắt được rồi. Căng chắc không được. Mua làm thịt được đang bên Hàn Quốc. Ăn ít. 콩이요. Không hiểu. Khó hiểu. Ok. Cả nhà đi. Coi như cả nhà nó cắn chứ. Cả nhà gửi nha đấy. 와. Anh còn không chịu đi. 우와. Đây đắp lại chỉ tập tính. Cắt cung đi trước cái này. Cắt cung đi trước. Đừng có đây nắp là về tình huống chết tối. Không phải một cái bầu một bảy đoạn đấy. 오케이. Ikan marin kau lah mesti. 맞아. Con lại bỏ đi. 야, 되게 무겁네. 40kg. 40kg. 저 무게 빼야지, 저거. 41kg 정도 되겠다. 39kg? Đây chí lên đi thơm. thơm nhưng mà có vật đã chỗ hai thử bây giờ thế này bây giờ muốn là này mua cái run được á một trang từ đây qua đây Nhà hồ này. Nhà hồ mới xây xong. Nhà to. Nhà 2 tầng ấy ở không hết đấy. Một cân 130.000. Đừng có đầy nắp nó chết. Nóng nó chết liền. Mẹ. Ngoài à? Đó. Đổ qua đây luôn nó sâu lại để tiếp, sâu cái chèo. Đúng vượt. Lớn đi. 분장해 어떡해. 아, 저 돼지 잡는 게 쉬운 게 아니네. 아, 나는 저런 거 못할 것 같아. 그래 남자 그렇게 있네지. 남자한테. 남자 아까 아니지? 잘못했으면 발 물렸어 여기. 네. 발 물릴 뻔했어. Thôi, có cái lắm. Con này là 39 cân. 39 cân. Ô, anh vật đã chết chán. Anh vật đã chết là ngồi đấy sợ. 이거 진짜 저거 부수는 거 아니야? Sợ bị ông. Em sau đây. Mình vào động rồi đấy.
Không con xuống qua thung nhừ nữa này. Con qua nhà này. Đó nữa, con qua thung nhừ nữa. Ba vòng luôn. Vẫn vài vòng nữa. Có cái này kể đi gọi về lính ra không gọi mồm lính ra có nguy hiểm. Không, đánh được trời. Thôi em đang ngủ đi Em ngoài đây sợ chứ. nha. Chứ anh móc em còn đi trộm con bắt nữa. Không, anh để cho sạt đấy nó đưa vô thì đi đây. Là không vật được đi mốc ạ. Thôi Bỏ thế thôi. Đó, bằng đến thôi. Anh bắt đầy lại về nghìn năm đa này từ thôi ngủ nha con mày. Hiệu hoa anh chỉ. 축해 축 행복 빠이빠이 와 오, 대박이다 오늘 대박이야